Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cái động tác loan trường côn và một số lưu ý khi chúng ta sử dụng trường côn ha. Chúng ta có hai phần lưu ý thì nhanh hơn, còn phần loan trường côn mình hướng dẫn lại cho các bạn để các bạn biết cách loan cái tay cầm sao cho nó dễ, được chưa? Có nhiều bạn muốn loan lắm mà không biết loan. Hôm nay mình hướng dẫn cho các bạn vài động tác loan căn bản ha. Nó khoảng mười mấy cái loan căn bản á, được chưa? Rồi chúng ta cùng bắt đầu nhé. Và đầu tiên là chúng ta cần lưu ý về khi sử dụng trường côn này. Đây là trường côn này, các bạn phân biệt nhá. Trường côn với đoạn côn nó khác nhau, có nhiều côn lắm. Khi mà các bạn nói về côn á, các bạn đừng có nói là mỗi chữ côn không. Côn nó nhiều loại lắm. Đây gọi là trường côn. Trường côn đây này, các bạn đứng thẳng này, cái trường côn này là một cái cây côn dài, có thể cao bằng đầu hoặc hơn đầu, gọi là trường côn nhé. Còn nếu mà nó cao ngang cái côn mà nó cao ngang nách của các bạn á, cao tới đây này, cái côn nó chỉ ngắn bằng này á, thì gọi là trung côn, được chưa? Rồi, đây một số lưu ý về côn các bạn phải nhớ. Cái cây cao bằng đầu, hơn đầu gọi là trường côn. Cao ngang nách ấy, thì gọi là trung côn, hoặc ngang cổ gọi là trung côn, được chưa? Thấp hơn cái cổ này, đây là trung côn. Còn nó ngắn bằng này này, nó chỉ ngắn bằng như vậy này, như cái dùi cui á, chúng ta gọi là đoạn côn. Đoạn côn nó chỉ ngắn bằng khoảng một cái cánh tay mình thôi này, ngắn vậy hoặc dài hơn xíu. Khi mà các bạn chống xuống nó chỉ ngắn bằng này thôi này, ngang đùi mình thôi này, tầm này, chúng ta gọi là đoạn côn, được không? Nhá, các bạn lưu ý để khi mà các bạn nhìn một cái côn các bạn biết nó là cái gì, hoặc là khi mà ai nói đoạn côn các bạn nó là cái gì. Học võ các bạn phải biết nhá, chứ còn người bình thường thì có biết càng tốt, và không biết thôi chả sao. Còn trong nghề thì các bạn phải biết điều này, phân biệt nhá, chứ đừng bao giờ nói côn, nói anh ơi dạy múa côn đi, thầy ơi dạy múa côn đi. Côn nó nhiều lắm chứ đâu phải một bài. Rồi, đây là trường côn. Ngắn hơn gọi là trung côn, ngắn hơn nữa gọi là đoạn côn, được chưa? Rồi nó còn có côn nhị khúc, côn tam khúc, được chưa? Đó, nó có nhiều loại côn lắm. Hay là quải, cái cây tôn pha nó cũng giống cây côn nhưng mà nó thêm một cái góc ra nữa, gọi là quải, là cái cây tôn pha nó có một cái cây để cầm như vậy nữa. Đó, nhiều loại côn lắm, được chưa? Hay là côn từ mẫu là nó có một cái sợi dây từ đây nó lòi ra, nó là đây này, khoảng cây trung côn bằng này, nó lòi một cái sợi dây ra, nó nối thêm một khúc côn nữa, đó gọi là thiết lĩnh á. Mình có gọi là từ mẫu côn, từ mẫu côn, tử mẫu côn chứ không phải từ mẫu côn. Tử mẫu có nghĩa là mẹ con á, cái cây dài gọi là mẹ, cây ngắn là con đó, hai mẹ con đi gặp nhau. Nói cho vui chứ nó là các bạn có thể gọi như vậy, hoặc là thiết lĩnh nhé. Rồi sau này mình sẽ có những cái bài đó. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn về cái trường côn và một lưu ý khi sử dụng trường côn. Trường côn là một cái cây côn nó dài như thế này, đúng không? Khi mà các bạn đánh á, các bạn đừng cầm hết một cái góc như vậy, các bạn quật, hiểu không? Thứ nhất, các bạn không được cầm như vậy mà đánh á, được chưa? Đối thủ nó rất dễ chụp được cái đầu này. Và khi mà các bạn đánh á, cái tối kỵ, khi mà cái điều mà kỵ nhất, cái điều mà không được để xảy ra trong khi mà sử dụng binh khí, đó là thứ nhất để rớt binh khí, được chưa? Thứ hai là để bị đối thủ lấy mất binh khí, là tiêu nha. Hai cái điều đấy các bạn phải nhớ khi sử dụng binh khí, không được để rớt binh khí. Các bạn đang đánh mà các bạn rớt binh khí thì giống như là mình mất đi một cái nguồn sức mạnh rất lớn. Thứ hai là để đối thủ lấy mất binh khí, và nó dùng binh khí đó gọi là gậy ông đập lưng ông ấy, nó lấy cây của mình đập mình. Cho nên các bạn để ý hai điều đó khi sử dụng. Rồi thứ hai, cái côn á, cái lực nó ở đầu này, cái đầu này á, cái đầu quất á, là nó dồn nhiều nhất, được chưa? Cái lực nó đầu này nhiều nhất, nó giảm dần về tay mình, được không? Khi mà đối thủ nó ăn cái đầu côn ở cái đầu này ấy, thì nó sẽ bị thương nặng nhất và nó sẽ nhẹ dần về đây. Khi mà nó chặt, nó đỡ ở cái chỗ tay mình ấy, thì hết lực rồi, được chưa? Còn đầu này nó dồn nhá. Rồi khi mà cầm trường côn các bạn cầm ở giữa này, cầm ở giữa, cân cho hai đầu, đúng không? Được hai đầu. Khi mà các bạn muốn đánh cái đầu trên này, đúng không? Thì các bạn cái tay trái sẽ rút xuống thật nhanh, rút xuống nhanh, được chưa? Rồi tay phải quật. Đấy, các bạn thấy không? Nó sẽ dư ra một cái khúc ở trên. Nhưng mà khi mà thủ về, rút lại. Các bạn muốn đánh ở góc dưới, các bạn rút tay phải lên thôi. Chỉ cần rút một cái là lên, rút, quất. Các bạn thấy không? Đó, tay mình nó dồn qua một bên liền. Được chưa? Khi mà đánh này, rút, cứ một tay trên rút, quất, rút, quất. Các bạn nhớ rút nha. Rút, quất. Đang đánh đây đúng không? Đang đánh đây. Quất bên này thì không cần rút. Được chưa? Nhưng mà chuyển qua bên này. Đó, cứ đánh chuyển qua một bên thì mình rút qua, được chưa? Và khi cầm ở giữa, xong. Đó là một số lưu ý. Còn khi mà loan côn các bạn cầm ở giữa nhá, đừng có cầm cái đầu này loan vậy, được không? Cầm ở giữa côn cho nó cân vậy, tương đối thôi phần này. Rồi loan nhá. Rồi hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách loan côn, có khoảng 12, hình như 12 động tác. Mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn dễ tập này.
Thì mỗi người có một kiểu loan côn khác nhau, mình sẽ hướng dẫn. Đây là cái bài của mình ha. Đây là cách loan côn của mình hay tập và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Động tác đầu tiên loan côn. Loan ở trước mặt. Rồi, các bạn cầm tay phải này. Cầm cho cân này, cái chân đứng dạng ra, đứng vậy nhé. Đứng vậy loan nó giống như là không, các bạn đứng thẳng này. Dang chân này. Được chưa? Đây. Quý này đứng vậy cho nó thấy hết côn. Được chưa? Được không? Được côn chưa? Rồi ok. Các bạn nhìn nhá. Nhìn mình loan trước này, động tác số 1 này. Mình nói là bên trái của mình á, bên trái của mình, bên phải mình ngược chiều các bạn. Bên này bên trái của các bạn, bên kia bên phải. Rồi, làm nhá. Các bạn nhìn lại này. Rồi mình loan lại này, số 1. Đây mình làm trước, các bạn xem trước. Đây số 1. Rồi, động tác nó như thế này. Rồi, các bạn nhìn chú ý nhá, nhìn gần cái tay này, nhìn gần cái tay này, tay phải cầm này. Được chưa? Rồi, chú ý nhá. Cái tay trái các bạn ngửa lên. Chú ý này, ngửa tay trái lên. Mở lên như vậy. Úp như vậy. Rồi. Đợi này, cái tay phải xoay này. Xoay cái tay phải làm sao nó xoắn nó như vậy, nó xoắn nó như vậy. Tay trái đang đợi, mở ra lấy nhá. Nó phải xoắn tay nhá. Các bạn nhìn cho kỹ. Rồi, tay phải, hai tay khi xoay á, cái tay phải để chéo như vậy, không được bỏ ra, được chưa? Để chéo vậy. Rồi tay trái cầm, tay phải úp xuống, đợi tay trái tới. Tay trái nó úp, thấy là tay trái nó xoắn như vậy. Nó xoắn như vậy thì tay phải chụp cái này, lấy, rồi lại tay trái lại ngửa lên. Đó, đến cái đầu lại xoay. Đó, lấy cái này. Đó, hai tay khi nó xoắn úp như vậy lấy cái dưới. Đó, các bạn làm như vậy, xong làm dần. Hai tay cứ để như vậy. Cứ úp, ngửa này. Úp này, hai tay úp này, ngửa lên này. Úp, ngửa. Đó, các bạn hiểu chưa? Giờ, đó là cái cách mà xoay. Đây, cái tay để như vậy. Xoay vậy nhá. Khi mà các làm nhuyễn á, các bạn làm nhuyễn các bạn không cần nhìn nữa. Hai tay tương chuyển. Đó, làm như vậy. Được chưa? Và khi mà xoay á, các bạn nào chưa quen á, các bạn đang xoay á, các bạn hay bị di chuyển cái tay nó ra cái đầu này. Một đầu tự nhiên nó dài, một đầu nó ngắn. Cái này là dễ tập, dễ bị khi mà mới tập lắm. Cứ tập làm sao cho nó cân. Cảm giác của các bạn cảm thấy bên nào nó nặng á, thì các bạn phải đẩy cái tay lại. Được chưa? Đó, làm nhiều nó quen. Để tay vậy nhá. Các bạn chú ý nhìn cái tay lại. Làm được cái số 1 á, đầu xuôi đuôi lọt đúng không? Số 1 các bạn làm tốt thì những động tác sau nó dễ làm hơn. Cố gắng tập động tác này. Lại này. Chụp. Đợi, lấy cái này, lấy cái này. Chụp. Ngửa ra, bỏ một cái. Cứ bỏ một cái, lấy một cái. Lấy này. Đó, bỏ cái này nhá, tay này bỏ cái này. Lấy cái sau. Rồi, bỏ cái này qua, lấy cái này. Đó, cứ bỏ một cái lấy cái. Bỏ em lấy em. Đó, rồi chưa? Và mình quay bên hông này. Quay bên này nhá. Mình chú ý cái tay này. Đưa vào. Lấy, bỏ, lấy, cứ bỏ một cái lấy một cái. Chờ đó, xoay dần. Lên dần, nhuyễn, không? Rồi sau lưng. Cái này, sau lưng chắc chả thấy gì đâu đúng không? Cái lưng. Đó, tay nhiều cái dưới này. Đó, thôi. Đó là trường côn, động tác số 1. Các bạn cố gắng nắm số 1 nhé. Số 2 thì nó ngược lại, mình sẽ nói ngắn gọn. Số 1 là mình quay từ trái qua đây. Số 2 là mình quay từ phải qua lại. Thì tay trái mình cầm. Ngược lại thôi. Mình đây rồi để tay phải lên. Được chưa? Đó, để tay phải lên. Bỏ một cây lấy cây. Bỏ cây lấy cây. Đó, tay phải để lên. Cái tay nào mà đợi á thì để dưới, để trên nhá. Đó, như vậy. Chậm này. Lấy này. Các bạn mà nhìn cái chiều ngược lại của mình mới học được ấy, thì giờ mình hơi khó. Quay lưng lại thì các bạn không thấy. Giờ mình chỉ có quay góc trước mặt với góc ngang được thôi. Các bạn cố gắng xem nhé. Chứ không biết sao. Mình quay góc chéo đi cho nó dễ. Này, đây góc chéo này, nhìn kỹ này. Lấy. Cứ bỏ một cây lấy một cây, dễ đúng không? Bỏ cây lấy cây. Rồi cái tay cứ phải để chéo. Đầu tiên nó chưa quen đâu. Đó, như vậy là xong. Động tác số 2 nó giống số 1. Rồi quay động tác số 3 nó dễ hơn. Số 3 này, chú ý. Các bạn đứng chân trước chân sau này. Rồi mình đứng lùi đây này. Chân trước chân sau nhá, chân phải lên trước, chân trái sau này. Đưa tay phải lên trước. Rồi các bạn bắt đầu loan mình hay gọi là loan số 8. Cầm ở giữa côn nhá, căn giữa nha. Rồi
không nhanh này. Cái tay trái các bạn ôm lên, đừng có để đây nhá, để đây lỡ nó đập vào tay. Nó ôm lên không bị sao đâu. Rồi lên. Rồi, góc ngang cho các bạn xem này. Đấy. Đó, góc này. Chưa? Đó là động tác loan số 8. Rồi, các bạn là chưa quen rồi, mình hướng dẫn cho các bạn này. Cầm này, cầm bình thường thôi. Bắt đầu loan này, đưa cái mũ xuống. Đưa mũ xuống. Xoay này. Các bạn này để ý một đầu thôi. Bây giờ mình có cái mẹo như vậy. Có một cái mẹo như thế này để cho các bạn dễ tập này. Kiếm một cái này không dán được. Đó, rồi nè. May quá, ở đây tự nhiên có cái nắp. Đây, các bạn kiếm một cái đồ gì đó dán vào một cái đầu như thế này. Đầu này không có đúng không? Đây các bạn chú ý này, các bạn lấy cái giấy, cái vải, cái gì cũng được, các bạn cuốn một cái đầu để các bạn đánh dấu ha. Nó có màu nhá, đừng màu với cái côn khó nhìn lắm. Đây. Cái đầu là cái đầu trên nhá, mình đánh dấu đây, đầu trên, đầu này không có. Để các bạn diễn tập này. Các bạn chỉ nhìn một cái đầu này thôi, đầu trên thôi, không được nhìn đầu kia nhá. Đầu trên đi thì đầu đuôi nó cũng sẽ đi đúng, đầu trên đúng này. Để đầu trên này, các bạn nhìn một cái màu xanh này, nhìn cái mình đánh dấu này, cho nó đi lên, cắt qua. Cái đuôi nó tự động nó đi đúng, nếu cái đầu đi đúng, này qua này, cho nó đi xuống, đó, cho nó đi đúng đường, đó, nó cứ xuống. Các bạn nhìn một cái đầu thôi, lên này, xuống này, đó, các bạn nhìn một đường thôi. Các bạn mà nhìn hai đầu một lần ấy, thì các bạn cuốn là các bạn đánh, lâu nó móc vào đây hay là nó đánh vào đầu á, các bạn này nhìn một đầu thôi, còn đầu kia kệ nó. Để nhá, đây là một cái mẹo để tập thôi. Nhìn cái đầu này, nhìn một cái đầu, nhìn theo một cái màu xanh đó. Đó, nhìn theo nó. Rồi các bạn làm nhanh, các bạn chỉ nhìn một cái vậy thôi, nhìn một cái vậy là ok đúng không? Đó, rồi động tác số 4 là ngược lại, các bạn cũng nhìn một đầu, tay trái hướng trên trái trước. Rồi đây loan tay trái, chưa? Giống như tay phải thôi, mình chỉ hướng dẫn lại vậy thôi. Rồi đây, chỉ nói sơ sơ để các bạn hiểu. Làm được một cái là sẽ làm được hai cái, nó giống nhau ngược chiều thôi nha. Tay trái, ái da, đập vào đầu. Đó, loan này, loan, được chưa? Đó.